Ok. Est-ce que vous pouvez rappeler un peu ce que c'était l'atmosphère dans votre jeunesse, dans la famille royale de Wei? Et aussi, vous pouvez parler un peu de vos impressions de Bao Dai pendant ce temps-là. Nói về cái cảm tưởng của tôi lúc tôi nhỏ ở Huế thì tôi phải nhận rõ như thế này. Tôi không ở trong cung đâu, tôi ở trong nhà tôi, bởi vì ở Huế là những người tôn thức như tôi ấy, thì phần nhiều là con cháu những cái ông quan cụ, thì ở trong khi nhà ở những làng, ngoài làng là những nhà to lớn thế, nhưng mà ở ngoài làng chúng ở cung. Thì lúc đó thì chúng tôi đã vẽ thì đi học cũng thấy cái gì là nhưng mà khi có một vài lần mẹ tôi đem vào trong cái cung điện của nhà vua thì đấy đó một cái nó sang trọng, nghĩa là cái cách biệt giữa cái trong cung với ở ngoài nó dữ lắm. Trong cung cái gì cũng có cả, từ cách áo quần, cái ăn mặc, cách ăn uống, cách sống thì nó rất là xa hoa. Đối với người dân thì nó quá mức đi, mà nó rộng rãi lắm. Thì đó là cái cảm tưởng của tôi như thế. Còn chính bà tôi không gặp Bảo Đại, mà tôi chỉ gặp Bảo Đại sau qua những cái người trung gian thôi. Thì chúng tôi đối với Bảo Đại thì tôi thấy cái Bảo Đại cái con người nó cái dấu không bao giờ biết nó nghĩ cái thế nào. Bảo Đại là cái người rất kín đáo, mà quanh năm chỉ thấy ăn chơi thôi. Tôi chỉ thấy nó đi săn là hay là đi gặp phụ nữ là cái giỏi cái đấy. Thì chúng tôi tự hỏi thế này, anh chàng này một là cái thằng cha rất giỏi, nó giấu kín, hay là một cái thằng rất là ngu đồn chỉ biết ăn chơi. Thì đó là cái bắt đầu là như thế. Rồi sau khi mà chúng tôi ở Hà Nội là trước khi mà Việt Minh lấy chính quyền á, thì lối đó với Nhật á, với Nhật á, thì là có cho một cái độc lập cho Việt Nam, mà Bảo Đại lối đó là tự xưng là độc lập và có muốn làm một cái chính quyền. Trong cái chính quyền đấy thì có sai Tôn Thực Thiện, các Tôn Thực Thiện ra Hà Nội gặp tôi để đặt vấn đề để tôi lên làm một cái bộ trưởng Bộ Y tế. Nhưng mà tôi từ chối, là tôi biết tôi có cái cảm tưởng là cái này cái chính quyền này, chính phủ này nó không sống được bao nhiêu lâu đâu. Thì sau đến khi mà càng lâu càng dài thì thấy Bảo Đại là một cái con người chỉ biết ăn chơi thôi. Thì lối mà tôi đi qua bên Pháp á, thì người ta nói là cái anh chàng này là vẫn tiếp tục như thế, chỉ biết ăn chơi và đi gái thôi chứ không biết cái gì cả. Thì như thế là cái cảm tưởng chúng tôi nói đầu tiên là một là một cái người rất là thông minh và kín đáo, biết giữ, hay là một cái người ngu đồn. Thì cuối cùng cái thuyết mà nói là ông ngu đồn thì chắc chắn là đúng. Có ta được xong ngay không? Bây giờ nhớ lại cái đời sống của tôi thì ở Huế thì tôi cũng nhớ như thế. Cái nhà tôi một cái nhà nó to lớn. Tôi thấy tôi ở trẻ thì ở trên cái bờ sông. Quá. Vous avez tout le temps pour recommencer maintenant. Bon. Nếu mà tôi nhớ lại về cái cảm tưởng cái thuở nhỏ tôi ở Huế thì tôi nhớ tôi ở một cái nhà to. Cái nhà ngoại này là một cái, trước là của một cái bà chúa ở. Sau mẹ tôi mua cái nhà ấy. Thì như thế là cái nhà ngoại có 3 nhà ngoại và một cái nhà bếp mà ở trên bằng tranh ở sau tôi còn nhớ, và ở trên cái bờ sông Hương. Thì chúng tôi thì sống cái lối đấy là toàn có những người phục vụ, người ta lối đó chúng gọi là người thầy tớ đấy, nghĩa là người hầu. Chứ còn chúng tôi thì không có làm lùng gì cả. Cái đó có thể là một cái sống nó đặc biệt, nó đối với người dân như thế là sang trọng đấy, bởi vì không phải làm gì cả này, không phải làm như là những cái công việc thông thường. Dạ là thì chúng tôi chỉ biết đi học thôi, mà học thì cũng không phải sớm lắm, nó thật là lối đấy thì cũng phải đi chân chứ không có đi xe.
Nhưng mà cũng đi học như là cái người dân khác thôi. Có cái đấy là có cái đời Pháp thuộc đó, nó có một cái tốt là cái chỗ đấy là người dân giàu hay người dân quan quyền đều đi học một cái lớp với nhau cả. Nhưng mà đó là đối với cái người, đó là cái cảm tưởng của tôi đối với những cái trẻ con, về người bạn của tôi, nghĩa là giàu nghèo rồi thì là ở một lớp, chúng tôi chơi với nhau thì chả thấy có cái cách biệt gì cả. Nhưng mà khi mà nói đến người Pháp cái ảnh hưởng thì cái người Việt Nam ra đường chúng tôi sợ Tây lắm, sợ Pháp lắm, là bởi vì một là người ngoại quốc, hai là cũng thấy có khi nó cái người lính nó đánh đập những cái người Việt Nam thì thành cái người Việt Nam lối đấy thì chúng tôi rất là sợ người Âu, người từng gọi là người Tây đấy. Thì cái cảm tưởng đó là cái cảm tưởng không tốt đấy, chúng tôi thấy như thế đấy. Thành ra còn lớn lên nữa, thì càng ngày càng thấy cái phân biệt giữa cái người Âu và người Pháp và người Việt Nam. Người Pháp thì học những cái trường riêng, người Việt Nam học cái trường riêng. Khi đi thi thì người Việt Nam thi rất khó, mà người Pháp thì thi dễ dàng hơn. Mà chúng tôi đỗ bác sĩ rất là chật vật. Sau khi mà chúng tôi mới làm được bác sĩ thì chúng tôi cũng phải là trước khi đi trong cái thời gian mà ở trong đại học thì phải đi dạy riêng là để mà có tiền đó mà sống, cũng phải là dễ dàng đâu. Nhưng mà khi mà chúng tôi mà thành người mổ xẻ giỏi thì lúc đó là tôi lại được trọng dụng, nghĩa là người Pháp cho tôi là thăng quan thưởng chức rất nhanh. Và cái lối mà tôi cũng nhớ cái lối tôi mà đi ra bỏ đi mà cái hàng ngũ của Pháp mà đi qua đi với chính phủ Việt Nam thì lối đó cái lương bổng tôi là đến 2.000 đồng ấy, nghĩa là lối đó 2.000 đồng là cao đấy đối với người dân đấy. Thì như thế là một mặt thì thấy cái phân biệt với người Pháp, nhưng mà người Pháp khi mà thành công thì người Pháp muốn mua chuộc chúng tôi để cho có một số người nó thân Pháp. Thế nhưng mà những cái chính sách như thế cũng là không làm được cái gì rồi. Khi đến mà nghe chúng tôi kêu gọi chính phủ Việt Nam thì chúng tôi đi theo việc Minh ngay thôi. Alors, étant donné le fait que vous étiez bien payé et respecté sous les Français, comment ça se fait que vous êtes rallié au Viet Minh? Cái đó là cái đặc biệt của người dân Việt Nam. Như lỗi người trí thức của chúng tôi như thế, lỗi lúc đó là thiếu một cái gì, thấy mình không phải là cái người không có tổ quốc, thấy khó chịu. Cho nên chúng tôi là ngay từ khi học sinh chúng tôi cũng để ý những cái phong trào, những cái báo chí mà nó chống người Pháp, chúng tôi theo dõi rất kỹ. Mà ngay lúc đó chúng tôi biết, tôi đọc báo của một cái người tên là Nguyễn Ái Quốc mà chúng tôi rất hâm mộ. Thì đến khi mà Việt Minh đến thì cái đầu tiên mà chúng tôi gặp đi lên, người ta mời tôi đến chữa một cái ông cụ già, ngoài là một cái đội lão đồng chí. Thì tôi không biết ai cả, tôi đến tôi gặp một người hai con mắt sáng lắm. Thì tôi rất là thấy một cái con người như thế, tự nhiên là tôi bị nó thay đổi. Tôi biết cái người này là cái người có cái gì nó lạ, lối kéo tôi ngay. Thì sau lần nữa tôi mới biết đó là Chủ tịch Hồ Chí Minh. Thì là chúng tôi thường là nói chuyện, tôi không bao giờ tôi gọi bà là bác, mà tôi gọi là cụ, mà tôi đi sinh con. Tôi nói về ông Hồ Chí Minh là khi nào tôi cũng gọi là cụ, mà tôi sinh con là bởi vì tôi có cảm tưởng như đứa con nít đối với ông. Thành ra khi mà nói chuyện lần thì tôi thấy là một cái người yêu nước mà nó cứu nước. Thành đi tôi dễ dàng mà bỏ, mà không phải tôi lối đó, mà những cái người thân thuộc của tôi, cả cái gia đình lối đó. Tôi có vợ mới cưới mà được trẻ con mới có 6 tháng. Thế mà chúng tôi bỏ ngay, là chúng tôi đi nhà cửa chúng tôi thì sang trọng là đủ hết cả tiền nghi lối đó, chúng tôi bỏ hết, là đi vào là đi theo cái tiếng gọi mà chúng tôi đi vào rừng là tôi đem những cái đồ mổ xẻ của bệnh viện này chúng tôi đem đi đấy. Rồi sau tôi đem về lại đấy. Tôi đi với vợ tôi là lúc đó có 16 tuổi.
và tôi đứa bé là 3 tháng. Thế như thế là Alors, vous pouvez nous donner un peu quelques impressions de Ho Chi Minh comme homme. Il était votre malade. Comment est-ce qu'il était? của Hồ Chí Minh là lối đấy chúng tôi thấy là một cái người nó khác thường, nó lạ, là bây giờ cái cảm tưởng tôi rất là sâu sắc. Nghĩa là ông già, ông cụ ấy không bao giờ nói chúng tôi chính trị gì cả, toàn là nói cái chuyện đạo đức thông thường, cái người thường thôi. Thì tôi nghĩ ông này là có lẽ là ông chính ông người ở quốc. Mà tôi khi nào tôi cũng nói, tôi lên tôi hỏi cụ cái thứ là sao, nhưng mà đến gặp cụ là tôi không dám nói, tôi lại sợ. Nó có cái gì cái thương cái nệ đó làm cho tôi gắn bó với ông cụ dữ lắm. Mà ông cụ thường là không kêu nài gì cả, đâu tôi là đến thường nhiều ông sợ tiêm, ông muốn tiêm thì tôi lúc đó tôi biết là phải tiêm mình giúp đỡ ông được, thì tôi nằm đợi chờ khi nào ông đến ông thì tôi tiêm. Rồi sau là tiêm thuốc cho ông thể thì ông khỏe. Có một hôm tôi nhớ ông lên sốt rét, thì ông sắp đi gặp Lũ Hán thì ông sốt rét lên dữ lắm. Thì lúc đó là tôi mới đem người học trò của tôi là bây giờ là bác sĩ Hoàng Minh Cầu là bây giờ đây là lên nằm gần ông để theo dõi ông, rồi chúng tôi tiêm ông thuốc thì ngày mai ông khỏi. Tôi cũng nhớ là ông trong khi đau đớn không bao giờ kêu ca gì cả. Ông đắp chăn rồi chúng tôi đắp, ông lên nằm trên giường rồi chúng tôi ngồi bên cạnh thì thì thấy cái cảm tưởng đối với một cái người rất là tự nhiên mà rất là bình đẳng. Qua tôi không có một cái đứng ở gần Hồ Chí Minh, tôi không có cái sợ hãi gì cả, không có, mà chỉ có cái nể, cái thương thôi. Rồi sau ông đi lên khi ra kháng chiến thì ông đi về ngã Thái Nguyên, chúng tôi về Chiêm Hóa. Rồi sau này là trong thời gian mà khi mà ông gọi tôi vào chính phủ như là Thứ trưởng Bộ Y tế thì tôi có thời gian để gặp ông mỗi tháng gặp một lần. Alors, vous pouvez décrire un peu vos activités dans le Viet Minh comme médecin, avec quelques anecdotes. Chúng tôi đầu tiên là phải có cái nhiệm vụ phải làm cái tuyến mổ xẻ ở chỗ cái mặt trận Đông Nam Hà Nội. Thì cái mặt trận đó nó nằm trên chỗ từ cái vùng Cư Đa rồi nó kéo lên chỗ ra đằng sau đến Hà Đông này, tôi quên cái tên rồi. Nhưng mà lối đấy thì chúng tôi là đầu tiên là phải đi kiếm để đưa những cái thuốc men ở trong mấy cái bệnh viện Hà Nội ra, đưa cất đi giấu, đưa lên cái chỗ gọi là chiến khu, lên chỗ giấu lên chỗ Việt Bắc ấy. Rồi tôi là khi đấy là tôi phải mổ xẻ cho mấy cái người mà đánh ở trong Hà Nội. Thì mổ xẻ đó thì chúng tôi bắt đầu biết tổ chức là giả sử như mổ thì chúng tôi mổ ngay đi chỗ cái vùng Cư Đà, xong rồi tôi sử dụng cái sông, tôi cho chuyển thương binh ra lên cái chỗ mà ở đằng sau nữa. Rồi lần như thế thì chúng tôi đứng theo cái ngã gần núi Hà Đông trên cái sông tên gì không biết, gần sông Hà Đông này. Thì lối đó chúng tôi đang ở đấy thì chúng tôi đóng 3 chỗ. Một chỗ thì ở dưới gần chỗ Cư Đà, một chỗ thì nằm lên chỗ cái sông Hà Đông về bắc, một cái về nam. Thì khi mà chúng tôi đấy thì Pháp nó đánh xuống thì chúng tôi nó cắt liên lạc giữa cái bộ phận của tôi. Thì tôi cho những người của tôi đi tìm bắt liên lạc, thì không làm được thì tôi phải đi ngay. Tôi đi thì tôi đi về thì bị Pháp nó đến một cái bộ phận cơ giới của Pháp đứng bên sông chúng tôi bên này, thì nó bắn nó bắn rất nhiều. Thì chúng tôi xuống đặt liên lạc xong chúng tôi lại lên lại được, rồi cho ra lệnh là tối không thể đưa cả những cái đồ, những là thiết bị, những cái là người bệnh nhân rồi chúng tôi đưa lên Sơn Tây, sau lên Phú Thọ, sau để là lên trên Tuyên Quang và Chiêm Hóa. Thì trong cái trận này như thế là chúng tôi cứu vãn được cả thương binh, cả
cả cái người y tá và bác sĩ của tôi này, và những cái dụng cụ của tôi thì được khi mà chúng tôi đưa lên Tuyên Quang là thì là bác Hồ chủ tịch ấy, gửi tôi một cái giấy thế này, một cái cát nhỏ nhỏ. Ông Hồ là không bao giờ ít khi ông việc tay lắm. Cái lỗi Hà Nội ông việc tay là sau ông toàn cái đánh máy thì tôi biết cái máy của ông là còn cái máy đánh chữ tím, một cái máy nó không được tốt lắm, mà có những cái chữ trật tôi biết ngay thì ông đánh máy của ông đánh thế này. Ông việc tôi thẳng ông việc tôi thì bác sĩ Tùng là tôi nghe chú tích cực làm việc, tôi rất là sung sướng và tôi báo cho chú biết sao chúng ta không thành công, chúng ta sẽ độc lập, mà khi độc lập rồi á thì có thể tin là không bao giờ chính phủ Việt Nam quên những cái con nghiêng cháu Thảo. Thì là cái cát của đó tôi còn giữ đấy. Thì là như thế thì ông biết, ông theo dõi. Thì xong đó rồi thì khi chúng tôi lên, khi tôi mổ xẻ chúng tôi lên trên cái chỗ chiến khu, cái lối đó là rất khó, là lối đó chúng tôi phương tiện đó nó rất là thiếu. Chúng tôi giả sử chứ không có dây mà khâu bùng nữa, mỗi bùng không có dây thì chúng tôi lấy cái dây dù của cái dù của Mỹ nó thả xuống cho của Pháp dùng á, thì tôi tước cái dây ra bao nhiêu cái sợi dây đó có thể là tôi bắt được một cái dù như thế có thể mổ được 6 tháng hay 1 năm nữa với cái dây dù mà lấy của Mỹ. Còn mấy cái vải ni lông là chúng tôi làm để bọc xăng, làm để mà mổ xẻ. Còn thiếu thốn men thì lối đó chúng tôi dùng những cây cỏ, là có lẽ là một cái thử thách rất dữ ở trong rừng chúng tôi chữa bệnh được. Trước hết là chúng tôi không có thuốc thì chúng tôi cho họ nằm yên, giả sử như một cái đau lướt dạ dày thì nằm yên, thì trong rừng là trong rừng mà nằm yên thì là rất dễ, thì họ thấy đỡ đau đấy, rồi vài cho một ít thuốc lá, thuốc cây cỏ đấy thì họ thấy họ khỏi. Thì như thế là có cái cân mà giả sử như bị biến chứng thì chúng tôi phải mổ, mà mổ trong rừng á, thì là chúng tôi có một cái kinh nghiệm nó rất là lạ, là nó không bao giờ mà nhiễm trùng. Thì cái này tôi tưởng là chỉ riêng cho tôi, sau tôi thấy ở cái đài tiếng thứ hai nó nói thế, mổ ở ngoài ấy, mấy cái thành phố thì không bao giờ nhiễm trùng cả, mà khi vào trong thành phố nhiễm trùng. Mà tôi mổ đi cái chỗ tôi mổ là khi chúng tôi mổ như thế thì là ở trong cái nhà và nhà lá. Stop. Est-ce que vous pouvez nous décrire un peu quelle était la vie ici à Hanoï pendant la guerre, sous les bombardements américains? Quelle était la psychologie des gens? Quelle était et aussi leur condition physique, médicale? Nói về cái đời sống trong khi mà nó thả bom á, thì ta có mấy cái thấy như thế này. Cái dân mà thì sợ hoảng là khi nó thả bom xong rồi ấy, thì là cái cảnh thì rất là đau khổ, là thấy người chết, người khiêng đến nhiều đến bệnh viện như thế thì còn cảm tưởng nó rất là sợ hãi. Nhưng mà cái người như chúng tôi mà làm việc trong nhà thương thì là thấy chúng tôi là rất hăng hái, không có sợ hãi, bởi vì lối đó chúng tôi là thấy là chỉ có một con đường nữa thôi. Nếu mà bỏ ra ngoài ra Hà Nội thì không ai mổ cho dân, mà mổ cho dân thì có thể nguy, có thể chết. Nhưng mà chúng tôi nói thấy lối đó như cái nhiệm vụ của mình tốt lắm, là phải ở lại. Cho nên chúng tôi bắt đầu mà khi mà thấy nó thả bom thế này thì chúng tôi thấy trong bụng nó sợ, nó đánh trúng ngực, nó khó chịu. Nhưng mà chúng tôi nói đi làm cái là cái gì ngay. Chúng tôi giả sử đi đến thăm thương binh hay cầm cái cáng mà đi đấy thì cái sợ hãi nó mất đi. Tôi thấy cái sợ hãi là mình ngồi mình lo âu, mình nghỉ ngơi,
chứ nếu mà ra hành động trong cái chiến tranh mà sau rồi tôi quen như thế, khi nào mà có một cái bom bạc có mà thả bom thì như thế thì chúng tôi hoặc là đi thăm bệnh nhân hoặc là cầm cái cáng hay là khiêng hay là nói chuyện với bệnh nhân thì thấy không sợ. Thì như thế thì trong cái chúng tôi thấy trong cái đời mà không phải mình tôi thấy tất cả học trò tôi cái lối đấy mà ở đấy họ không chịu đi ra, họ không chịu đi tản cư ra ngoài. Người ta nói là chính phủ là bộ y tế là bảo phải tản cư bớt, nhưng mà cả thanh niên đều ở lại trong này cả. Buổi tối thì chúng tôi ở bệnh viện có việc gì tôi chạy trong hầm, rồi chúng tôi là có hết bom tôi ra mổ xẻ. Thì chúng tôi còn nhận sáng những cái là buồn cười thế này, là chính là cái phi công Mỹ ấy, nó rất quang liêu. Là bữa sáng á, thì tôi biết cái giờ nào nó đến ném bom, giả sử cho đến 10 giờ sau ăn bữa sáng, sau breakfast thì họ đến thành thả bom, rồi đến nó về nó nghỉ ăn trưa xong rồi thì 3 giờ chiều ném bom. Thì bây giờ cái giờ đất là thôi nó giống như quy định ấy. Thì chúng tôi làm như thế, chúng tôi mổ sẽ rất sớm, tôi mổ bắt đầu 5 giờ sáng tôi mổ, rồi chúng tôi nghỉ từ bắt đầu từ 90 giờ, rồi đến 90 giờ xong rồi ném bom xong thì tôi mổ thì sẽ đến 3 giờ chúng thôi, rồi nó ném bom 5 đến 5 giờ chiều nó nghỉ. Thì như thế thì là cái Vous disiez que vous adaptez vos heures aux heures de bombardement. Vous pouvez décrire ça un peu pour nous? thì như thế thì chúng tôi thấy là nếu mà làm việc là chúng tôi mổ phần này là mổ 5 giờ sáng. Ngay những người bạn bị đến xem tôi mổ tôi mới đến là 5 giờ sáng. Chúng tôi mổ 5 giờ sáng đến 9 giờ, trước 10 giờ để mà đưa bệnh nhân về xuống và hầm hổ là xuống hầm trú ẩn. Thì lúc đó tàu bay nó đến, rồi nó thả bom xong rồi chúng tôi đợi nó thả bom xong thì là chúng tôi bắt đầu lại mổ, rồi đến 3 giờ chiều thì chúng tôi lại ngừng lại, rồi ngừ đến 5 giờ thì chúng tôi lại 5 giờ đến làm 8 giờ tối. Thì như thế chúng tôi thích ứng cái công việc cách làm của chúng tôi, mổ xẻ cái hoạt động của bệnh viện ấy, với cái giờ của tàu bay. Mà cũng may là cái giờ tàu bay nó quang liêu, nó đúng đến giờ là 10 giờ 3 giờ ấy. Thành như thế là chúng tôi biết là cái giờ nào nghỉ giờ nào làm, thì cuối cùng đó nó không có cái vấn đề cái con người nó quen, nó thích ứng với cái thả bom. Là có nhiều khi là có thấy là chưa đời cái bom mà chưa đến thì khó chịu, tại sao nó không chưa đến. Thế thành nó không phải là sợ mà nói cho nó đến cái giờ giấc là mong cho nó đến để cho nó làm việc để xong cho nó quen đi. Thế thành như thế là thấy có một cái thích ứng là rất là đời giữa cái người mổ xẻ và cái tàu bay. Rồi xong thì như thế là cái sợ nó bớt đi, mà người ta lối đó nó như là nó hăng lắm. Và cái dân Việt Nam nó lạ, trong cái tàu bay như thế mà đến như thế mà bắn rơi là nó chạy ra xe hết. Người ta không bao giờ cái trụ ẩm mà người ta nằm lâu trong trụ ẩm, hay có một cái tàu bay mà rơi là cả dân cả bác sĩ cả người chạy ra xem cả. Thì thành ra nó lối đó tôi có cái cảm tưởng là nó thì người ta nó hăng hái lắm. Nó có một cái hăng hái là thường trong chính là người Mỹ tưởng là với thả bom nhiều thì chúng tôi lại sợ mà không lại đầu hàng, mà chính là càng thả bom thì chúng tôi lại càng kích thích đi. Cho nên cái này là cho đến khi mà bây giờ mà nói thì bằng hòa bình á, vì không còn bom đạn không còn gì cả, thì người mất cái hăng hái đi. Người hiện nay nếu mà cả ông xem thì nó có ít mất hăng hái, chứ lộ chính trong cái chiến tranh chúng tôi rất là hăng hái. Bây giờ thì là cái thời bình rồi thì nó thấy là cái đời sống này, cái cách ở này, thiếu cái này cái kia thì kêu ca, chứ trong chiến tranh không bao giờ thấy ai kêu ca gì cả. Ăn cái sao không được, ngủ cái sao không được, làm việc. Nhưng bây giờ thì thấy khác. Cho nên chúng tôi thấy mà nếu cái vấn đề mà khi nào mà cái nó lâu thôi về cái tinh thần thì tôi nhớ cái lỗi mà Trung Quốc rồi đánh chúng tôi là nó lên lại ngay. Thì khi chúng tôi lỡ cũng là bắt đầu như thế, nó mệt mỏi, nó thấy kêu ca như thế. Để Trung Quốc đánh biên giới thì cả là như cái thời gian mà thành ném bom. Cho nên mà khi mà Trung Quốc mà nói dọa chúng tôi ở biên giới thì cái này rất là không tổn thương chúng tôi đâu. Chúng tôi biết mà nếu mà Trung Quốc mà đánh thì cái hăng hái cũ nó dỡ lên lại, mà những cái chuyện lặt vặt hàng ngày nó bớt đi. Thế đấy là cái sự lạ đấy. So operations will
pouvez nous parler un peu du problème médical qui continue de la guerre, n'est-ce pas? Quels sont les problèmes qui sont à la suite de la guerre, n'est-ce pas? Bây giờ hiện nay thì có thể nói là Vous pouvez nous parler un peu des problèmes qui continuent, les questions médicales qui continuent à la suite de la guerre. Có thể nói là bây giờ cái vấn đề mấy cái người mà vết thương bị bom á, nó không thành một cái vấn đề hiện nay nữa. Trừ ra vài trường hợp mà lâu lâu thấy xảy như thế này là trẻ con được chơi ở trong chỗ ngoài đồng á, nó tìm nó quả bom bi, nó đánh vợ, nổ. Tôi thấy cái này rất là khổ, là nhiều đứa bé con đi trẻ con là mất mắt ấy, mặt mũi rồi phá hủy, còn mắt thì đuôi đi. Thì cái này lâu lâu nó cứ 6 tháng bị một lần. Thì nếu mà càng đây là những cái nhiều cái bom bi, nó không cái bom bi nó rơi vào trong dưới bùn nữa, nó không nổ. Rồi sau mà khi mà đào nó lên ấy, thì nó nổ. Thì cái đó là cái vấn đề hiện nay đang còn tồn tại trong mấy cái đồng ruộng của miền Bắc Việt Nam. Comment est-ce que vous avez découvert qu'on utilisait agent orange? Et qu'est-ce que vous avez fait par la suite? Đầu tiên nói về cái vấn đề mà cái chất da cam, phát hiện đầu tiên thì có thể là nói đến 1970 chúng tôi mới bắt đầu thấy vấn đề. Chứ trước chúng tôi không hiểu gì cả, không thấy gì cả. Nhưng mà qua có những cái người bệnh nhân ở trong miền Nam ra và có những cái báo cáo thì bảo nhiều cái chuyện rất là lạ. Giả sử như ở vùng Long Điền thì sau khi mà thả cái chất da cam thì không phải là người sậy này, mà con trâu, con bò này, nó sậy này, con lợn nó sậy này, mà con gà sau không đẻ nữa. Thì những cái chuyện đó làm cho tôi suy nghĩ. Rồi sau mà chúng tôi mình hỏi lại, đi hỏi kỹ ra thì là có một số bệnh nhân mà nó trong miền Nam ra, thì chúng tôi mới thống kê lại thì thấy là cái sảy thai nó có. Và những cái người đấy là sau có những người đẻ ra những cái gọi là cái quái thai, nghĩa là cái di giảm. Thì lần đầu tiên chúng tôi thấy như thế, chúng tôi đặt ra vấn đề 1970 mà trình bày ở chỗ cái hội nghị ở Paris đọc xe, thì người ta cho là không có khoa học, đúng phản khoa học, người thì nói là tuyên truyền chống Mỹ. Nhưng mà sau 1972 chúng tôi làm việc với một cái người khoa học giỏi, là một người bà quen của tôi là Bù Hội, cũng là cái ông này là cũng có họ nhà vua. Bù Hội với tôi làm việc thì thấy rất là cái chất này sao nó giống cái chất làm ung thư. Cho nên chúng tôi mới để ý vào thấy ung thư thì thấy những cái người lính và người thợ, người mà đi gánh đồ đấy, mà từ miền Nam về thì ung thư gan rất nhiều. Mà lối đó thì tôi thấy cái ung thư gan nó một cái người này nhiều. Mà đứng về mà thí nghiệm thì chúng tôi thấy là với Bù Hội thì thấy cái gan nó có những cái nó giống như là nó cái chất mà da cam thì chắc hẳn là cái chất dioxin, nó hoạt động như là một cái ung thư. Cho nên chúng tôi 72 tại hội nghị Copenhagen tôi đặt là vấn đề là cái chất dioxin có thể là một cái chất làm ung thư hóa. Thì lối đó mà đưa ra thì là người Mỹ nói đây là chống là những người nhà khoa học nói là anh này là anh đùa hay là tuyên truyền chống Mỹ. Cho đến khi đến Seveso sau đến bây giờ thì thấy trên cái làm thử nghiệm trên thực vật thì thấy là có vấn đề. Và sau nữa ngay chừng bây giờ những cái người mà những người Thụy Điển này, người Tây Đức này, họ nghiên cứu trên cái người mà gần mà sống với cái chất da cam đấy, thì cái số ung thư nó khác rất nhiều. Một cách là người ta là bảo là rất là có giá trị giữa cái giống mà không dòng trứng mà không đối diện không đụng vào cái chất đấy. Thành như thế là lần chúng tôi đầu tiên là chỉ qua những cái lâm sàng ra trên thấy những người bệnh nhân, nghiên cứu trên bệnh nhân, chúng tôi đưa những cái giả thuyết. Thì cái giả thuyết đầu tiên có lẽ nó đúng, có lẽ nó trật, nhưng mà lần người ta thấy là đầu người ta cho là trật hết.
Nhưng mà lần thì thấy là không phải là bên ở Việt Nam mà ở Mỹ, ở Úc cũng có những cái vấn đề như thế. Thì hiện nay là có thể nói là đứng về thực nghiệm thì chắc chắn là có vấn đề, nhưng mà những cái người ta nói thực nghiệm cho đủ, bây giờ phải làm nghiên cứu trên người, phải thấy trên người, thì cái vấn đề mà nghiên cứu trên người nó rất khó, bởi con người là nó phức tạp, mà nó nghiên cứu phải hàng vạn người thì mới có giá trị. Thì cái đó đối với Việt Nam chúng tôi thì khả năng mà nghiên cứu như thế cũng khó, trong vì vậy hiện nay chúng tôi đang bắt đầu làm. Thì thấy những người bộ đội Việt Nam mà ở trong miền Nam mà về đấy mà lấy vợ ở ngoài Bắc á, thì cũng giống như những cái người lính Mỹ đi ở Việt Nam mà về mà lấy vợ ở Mỹ, thì cái số mà cái người mà đẻ ra con cháu bị di dạng thì rất khác thường, rất là khác với cái người thường. Và ngay vợ họ cũng sảy thai, vợ nó cũng là bị đẻ non. Thì như thế là cả cái vấn đề này chúng tôi thấy trên những cái người lính Việt Nam cũng có những cái hiện tượng giống như người lính Mỹ đấy, mà tôi chắc là cái nào nghiên cứu bên Úc thì cũng có vấn đề như thế. Mới rồi tôi có xem một cái bài báo ở bên Mỹ, ở trong cái báo mà thông thường gọi là cái JAMA, Journal American Medical Association, thì có một người bác sĩ cũng nói là họ nghiên cứu trên 78 người lính Mỹ thì họ cũng thấy là cái số sảy thai đến 16% là cao quá đấy. Là bởi vì bên tôi chỉ thấy độ 3,5% là đã cao rồi. Thế như thế thì là thấy đây là có vấn đề, nhưng mà muốn chứng minh cho rõ rệt là rất khó trong việc vậy. Bon, est-ce que vous pouvez nous donner encore des précisions sur Agent Orange? Cái vấn đề nói về Agent Orange, cái vấn đề da cam, thì cái vấn đề hiện nay là nó có một cái là người ta chưa rõ, là cái chất, một cái các hãng thì nói một cái chất về 2,4,5T mà họ sản xuất hiện nay, nghĩa là nó có ít lắm, nó có dưới dưới 0% ppm, nghĩa là có thể nói 1 tấn thì không có dưới nửa gram de dioxin 1 tấn. Nhưng mà cái chất mà nó dùng ở Việt Nam là cái chất 2,4,5T rất là nhiều dioxin, nghĩa là 1 tấn có 30 gram, mà một gram của dioxin là có một triệu lần 1 triệu. Cái này khó nói này, bởi vì cái người ta thấy trên thực nghiệm là người ta làm ra ung thư với một cái liều lượng độ giữa 2-3 nghìn PTT, nhưng mà PTT này thì là bây giờ cái chỗ này phải đi sâu vào chuyên môn thấy khó này, bởi vì một cái PTT là 1/1000 của 1/100000, 1/1000 của 1/1000 gram mà nó có ảnh hưởng. Thì như thế thì mà 30 gram của dioxin ở trong 1 tấn thì là càng ảnh hưởng bao nhiêu. Cho nên thì hiện nay là người ta trước hết là người ta nói cái dioxin nhầm cái nói lẫn lộn cái dioxin dùng ở Việt Nam nó khác cái dioxin mà dùng mà hiện nay ở bên Mỹ. Và hai nữa là các hãng bây giờ cũng đặt vấn đề nhiều là mấy cái người khoa học của mình nói, một số khoa học của mình nói thế này, ở Seveso không có gì cả, bởi vì cái chất này nó độc quá thì người ta chết, hay là cái con vật nó chết, hay là con người nó chết, chứ nó không thể làm ra ung thư được. Thì nói như thế là để nói là ở Seveso cái chất này độc, nhưng mà ảnh hưởng đến người thì không có gì cả. Một là vì con người hoặc là chết, hai là nó ra ngoài da. Nhưng mà thật sự là cũng là cái vấn đề ở Seveso nó khác. Ở Việt Nam Seveso là chỉ cái chất dioxin là chỉ có 5 ngày thôi. 5 ngày là người ta nhân dân ở đây người ta di tản ngay, và sau đấy người ta dùng những cái phương pháp mà đã tẩy uế là 1 năm hay 2 năm sau người dân mới trở về. Nhưng mà ở Việt Nam nó không phải như thế. Từ 1970 đến 1962 đến 1970, ngày đêm
ngày á, nhiều lần, đêm thì không có, chứ ngày nhiều lần á, thì là tàu bay nó đến, nó thả. Mà nó thả như thế là trong 10 năm mà dân dân ở đấy hấp thụ ở dưới là bị nhiễm độc mà không biết, đến 70 mới đặt vấn đề ra. Thì cho nên cái vấn đề Seveso khác cái vấn đề Việt Nam. Vấn đề Việt Nam là một cái ô nhiễm của người dân trong 10 năm liền, trong khi ở Seveso chỉ có nhiễm độc của 5 ngày thôi. Thì như thế là thấy cái vấn đề nó đã khác rồi. Thì vì còn cái vấn đề mà về những cái hậu quả ở đấy thì cái chứng minh hiện nay có thể nói là trên con vật á, thì người ta chứng minh rõ, nhưng mà người ta phải nói bây giờ con vật thì thế nhưng có người thì không phải. Thế cho nên cái chuyện này là có thể là còn bàn cãi lâu dài, là bởi vì hiện nay tất cả cái khoa học phần nhiều người ta dựa trên cái thực nghiệm trên thu vật á. Thì bây giờ tuy cái thực nghiệm nó có giá trị, nhưng mà hiện nay tôi nói cũng có cái này cũng đúng thôi, từ mà con người từ con vật qua con người thì phải còn đặt vấn đề nữa. Cho nên cái thời gian cũng phải là nghiên cứu nữa. Cho nên cái vấn đề mà nghiên cứu về dioxin nữa, nó phải lâu dài nữa chứ không phải là mà giải quyết được ngay đâu. Vous pouvez nous décrire un peu ce qui s'est passé pendant la famine au temps des Japonais? Cái chuyện mà chết đói trong cái lối mà cái quân Nhật mà chiếm Hà Nội thì nó để cho tôi một cái ấn tượng, một cái rất sâu sắc, là một cái tôi thấy bạn thôi. Tôi nhớ lại tôi đi xuống cái đường Trần Tiền này, cái đường này, thì hôm đấy tôi thấy cứ đi 2-3 người thì người nó rơi xuống, rồi khi đến gần thì thấy những cái người này là nó gầy cả da bọc xương, mà như cả cái đầu nó to ghê lắm, chứng trẻ con. Mà trẻ con thì cái nằm bên cạnh có, tôi thấy một lần một người mẹ nằm chết, nằm là gần như đã chết rồi, mà đứa con cái cầm cái bú tí mà bú. Thì tôi nhớ mãi cái chuyện này. Còn xong rồi tôi thấy có một số trẻ con nó cái nằm, nó lăn ở dưới đất á, mà cái đầu nó to, đầu rất to, mà cái mặt thì nó gầy mà xương bọc da. Thì tôi nhớ tôi có đem vào trong bệnh viện này gần là 10 đứa bé như thế, đem về cho nó ăn, có đứa nó chết, có đứa nó sống. Mà cái này không phải chỉ cái đường Trường Tiền mà tôi thấy, mà theo những người học trò của tôi, mà người bạn của tôi hay là người bạn của tôi thì thấy những cái đường phố nào cũng có cái chuyện như thế. Cái người nó đi rồi rơi xuống, rồi những trẻ con nó lăn lóc, cái đầu to và da và xương bọc da. Thì cái chuyện đó là rồi xong rồi tôi vào trong phòng mấy cái phòng xác á, phòng xác chết á, thì nó chất nó hàng chục người như thế. Tôi thấy một cái cảnh tượng nó rất là dễ sợ. Đấy. Anh chị chọn này. Professeur, depuis 30 ans, vous restez au Vietnam, vous luttez dans la guerre et tout ça, et vous aurez pu aller à Paris, aux États-Unis pour travailler. Comment ça se fait que vous êtes resté et vous n'avez pas quitté le Vietnam? Thật ra mà nói thì tôi thấy cái đời sống tôi dính liền với cái Việt Nam nhiều quá. Tôi hiểu trước kia là tôi một người bác sĩ không có tổ quốc. Bây giờ tôi thấy một cái người có một cái nước, có một cái tổ quốc thì nó khác hẳn đi. Mà tôi thấy không thể bỏ cái đất cái dân Việt Nam được. Cảm tưởng của tôi thấy tôi còn có thể giúp được cái gì thì tôi giúp. Bởi vì nó có thể là cả cái cuộc đời của tôi, và những cái gì mà đẹp đẽ nhất của trong cái lý tưởng của tôi nó dính liền với Việt Nam nhiều quá, tôi không có thể bỏ được. Đó là thật sự là như thế thôi. Thế còn bây giờ đến cái tuổi tôi mà cái giàu sang thì chúng tôi cũng thích thú. Cái đời sống của tôi bây giờ nó không giá gì. Cái quý báu của chúng tôi, giờ cái chúng tôi mà đã làm, cái chúng tôi đã bỏ thì cả những cái tiền bạc mà đi theo cái kháng chiến bây giờ không có lẽ, tôi thấy không có thể được mà bỏ cái gì ở đây đi mà đi được. Alors, depuis les derniers 30 ans, comment ça se fait que vous êtes resté au Vietnam au lieu de quitter et éviter la guerre et toutes les difficultés? Thì câu hỏi này cũng là có thể nói thật là thế này.
tôi thấy trong người tôi không thể bỏ nước Việt Nam đi được. Cái người này Việt Nam là trước kia như tôi mà sống không có một cái đất nước, bây giờ có cái đất nước mà bỏ đi thì không có thể. Khi mà tìm lại đất nước không có thể bỏ đi được. Cho nên hai nữa là tôi thấy tôi là dính líu vào cái đất nước nhiều quá, tất cả cái tình cảm dính vào nhiều quá, không thể bỏ đi được. Đó là sự thật, chứ còn bây giờ các nghĩa tại sao rất là khó. Tôi không có thể bỏ được nước Việt Nam đi. Trong cái thời gian mà từ cái thời gian bắt đầu cho đến trong cái thời gian chiến tranh, trong thời gian mà trong rừng, trong thời gian bom, không thể bỏ đi được, dính với đất nước nhiều quá.